Một căn biệt thự đơn lập vị trí VIP nhất Vinhomes Bắc 3 thì sẽ như thế nào? Em mời anh chị cùng xem nhé. Đây, chị nhìn đây giúp em. Vị trí sẽ nằm cạnh các cụm tòa chung cư cao cấp của Matrix Home. Đó, nếu như anh chị nhìn kỹ thì đây nó sẽ là cụm tòa chung cư cao cấp của Matrix Home. Và đặc biệt vị trí nối liền với đại lộ Hướng Đông là một trục đường huyết mạch, sẽ một hướng thì sẽ nối thẳng với cao tốc Hà Nội Hải Phòng và một hướng thì sẽ nối thẳng với trục đường 5B quốc lộ 5A. Đó, thì bây giờ em sẽ kính mời anh chị ra xem trực tiếp cái căn biệt thự đơn lập này sẽ như thế nào.